当真正的受潮来袭，萧炎当机立断，却遭到三尊半圣傀儡拦路。为获取菩提，却被幻境所困。萧炎目睹再一之幻境，得见菩提古树. Lúc này, khi Tiêu Viêm đã tung hết chiêu, chỉ thấy Cốt U vung tay, từ trong hư không xuất hiện một khe nước khủng bố. Sau đó, hư ảnh một thủ trảo khổng lồ đã liềm phá tan hư không, rồi lao thẳng về phía Tiêu Viêm và chộp lấy anh ấy. Thế nhưng, đúng vào khoảnh khắc thủ trảo gần tới, đột nhiên lại từ đâu xuất hiện một bàn tay lao tới, lập tức phá tan đi thủ trảo kia ngay trước mắt Tiêu Viêm. Uỳnh một tiếng, chỉ thấy kình khí bắn ra đã xé nát cả một ngọn núi gần đó. Chớp mắt sau, chỉ thấy thân ảnh Dược lão đã đứng chắn trước Tiêu Viêm. Thấy lão sư xuất hiện, Tiêu Viêm nhất thời vui sướng hỏi: "Lão sư, sao người lại tới đây?" "Người đến cổ vực đã lâu, ta thấy không yên tâm, cho nên mới bước chút thời gian đi tới đây. Không ngờ vừa vặn gặp được ngươi ở chỗ này. Chỉ mấy tháng ngắn ngủi, thực lực của ngươi lại có thể tăng lên nhiều như vậy, quả thật đã nằm ngoài dự đoán của ta." Dứt lời, Dược lão nhìn chằm chằm vào Cốt U hỏi: "Cốt U, ngươi dù sao cũng là một lão tiền bối, không ngờ hôm nay ngươi lại làm trò mèo như thế này. Trong mắt hồn tộc bọn ta, chỉ cần có thể hoàn thành nhiệm vụ là được. Khi dễ hậu bối thì có bản lĩnh gì, có giỏi thì chiếm với ta đi." "Dược Trần, ngươi chớ nên kiêu ngạo, ta gọi thêm một người nữa, ngươi có dám ở đây không?" Lời Cốt U vừa dứt thì đột nhiên từ hư không lại xuất hiện một thanh âm vang lên đáp: "Cốt U, cổ tộc của ta cũng không ngắn bọn ngươi đâu." Nói rồi, từ trong hư không màu vàng kim có một thân ảnh già nua của Thông Huyền trưởng lão chậm rãi bước ra, long không cười nói: "Vị này phải chăng là Dược tôn giả danh chấn Trung Châu năm đó sao? Hiện giờ phải gọi là Dược thánh giả mới đúng." Đáp lại, Dược lão cũng chắp tay, vẻ mặt tươi cười, nói vài câu xã giao với Thông Huyền trưởng lão. Thấy vậy, phía bên kia, Hồn Ngọc mau chóng đi tới gần Cốt U rồi hỏi: "Cốt U trưởng lão, có cần gọi thêm cường giả trong tộc đến đây không? Ngươi có thấy Bồ Đề Tâm hay không?" "Không có." "Vậy thì chúng ta rút lui thôi, cổ tộc đang có mặt ở đây, chúng ta cũng không được chút lợi lộc gì, ngược lại còn bại lộ thực lực." Dứt lời, Cốt U âm lãnh nhìn Thông Huyền trưởng lão lạnh lùng nói: "Thông Huyền, ngươi chờ có to mồm, chờ thương thế của lão phu khỏi hẳn, ngươi thích thế nào lão phu cũng chiều." Nghe vậy, Thông Huyền trưởng lão chỉ cười nhẹ mà không nói gì. Thấy vậy, tên kia liền quay sang hai thầy trò Tiêu Viêm lạnh giọng: "Dược Trần, Tinh Vận Các nhất định sẽ bị hồn địa san bằng, hãy tranh thủ hưởng thụ quãng thời gian quý giá cuối cùng này đi." "Không cần ngươi quan tâm, Tinh Vận Các là một khối xương cứng, nếu hồn địa muốn đến gặp, chúng ta nhất định sẽ làm cho các ngươi gãy vài cái răng. Hy vọng đến lúc hồn địa bọn ta dẫn binh tới thì ngươi vẫn mạnh miệng được như vậy." Dứt lời, lão xé rách hư không rồi bay vào, đám người Hồn Ngọc tuy không cam lòng nhưng vẫn nhanh chóng bám theo phía sau. Cứ thế, khe nước kia khép lại, đám người hồn tộc biến mất vào hư không. Thấy mấy người Hồn Ngọc đầy chán nản mà rời đi, đám người của Thiên Yêu Hoàng tộc cũng không dám ở lại lâu mà lập tức rời khỏi đây. Nhìn thấy đối phương đã bỏ chạy hết, Tiêu Viêm thở dài nói: "Đáng tiếc, lần này vẫn chưa thể gây ra tổn thất gì lớn cho hồn điện. Chúng ta cũng không có biện pháp nào khác, nếu hai bên giao chiến, người chịu thiệt vẫn là chúng ta." Nói rất đúng, hồn tộc quỷ dị khó lường, cho dù là cổ tộc cũng phải kiêng dè bọn chúng, có thể dọa cho bọn hắn phải bỏ chạy, đã là kết quả khá tốt rồi. Bồ đề cổ thụ đã kết thúc, chúng ta cũng phải trở về thôi. Nghe vậy, Huân Nhi có chút lưu luyến nhìn Tiêu Viêm nói: "Tiêu Viêm ca ca, huynh hãy cẩn thận, hồn tộc sẽ không bỏ qua dễ dàng như vậy đâu." Đáp lại, Tiêu Viêm cũng khẽ gật đầu. Cứ thế, anh ấy cùng mấy người cổ tộc nói lời chào tạm biệt trước lúc chia xa. Cuối cùng, chỉ thấy Thông Huyền trưởng lão mở ra một thông đạo rồi nhẹ giọng: "Đã không còn sớm nữa, chúng ta cáo biệt tại đây, ngày sau gặp lại." Dứt lời, ông liền mở ra một khe hở hư không màu vàng rực giữa hư không, ngay sau đó, mọi người lần lượt tiến vào. Chỉ còn Huân Nhi, nàng đứng trước hư không mà trong mắt tràn ngập vẻ quyến luyến với Tiêu Viêm, hiển nhiên là chẳng lỡ rời xa nhau. Trước khi rời đi, Huân Nhi khẽ nói: "Tiêu Viêm ca ca, nhất định phải bảo trọng." Nói rồi, nàng liền biến mất trước sự hụt hẫng của Tiêu Viêm. Một lúc sau, anh ấy mới hít nhẹ một hơi rồi nhìn mọi người nói: "Đi thôi, chúng ta trở về Tinh Vận Các." Nói rồi, tất cả liền bay nhanh đi. Thời gian trôi qua, không lâu sau, chỉ thấy bây giờ đám người Hồn Ngọc và Cốt U đã trở về hồn tộc với bộ dáng vô cùng chật vật. Không chậm trễ, bọn họ liền đi tới rồi quỳ xuống trước một gã nam tử bịt mặt. Tuy nhiên, ngay khi thấy hai người bọn họ, uy áp đã liền ập xuống. Chịu phải uy áp ấy, ngay cả Hồn Ngọc gã ta cũng không đứng dậy nổi. Chưa hết, để trừng phạt hắn sau sai lầm vừa rồi, người kia liền phất tay. Một giây sau, không trung cũng liền xuất hiện hố đen quỷ dị với sức mạnh khủng bố. Từ bên trong đó, vô số luồng khí đen đã liền bay ra. Chỉ trong nháy mắt, nó đã liền phóng đến rồi cuốn lấy chân tay Hồn Ngọc và xách lên trời cao như muốn phanh thây hắn. Thậm chí, thần hồn của Hồn Ngọc còn như bị rút ra, khiến hắn ta đau đớn gào thét giãy giụa trong vô vọng. Người kia vẫn không có chút nào nương tay. Bên cạnh, thấy Hồn Ngọc chịu tội, ngay lập tức Cốt U liền cúi rạp người xuống cầu xin cho hắn. Nguyên nhân bọn họ thất bại cũng chỉ vì đám người Tinh Vận Các. Khi thanh âm Cốt U vừa dứt, nghe thấy cái tên Tinh Vận Các, tên hắc bào thần bí kia liền giật mình, thanh âm có chút nghiêm nghị. Dường như hắn ta muốn trừng phạt Tinh Vận Các sau thất bại vừa rồi. Cùng lúc đó, ở tại nơi ở của mình, sau khi trở về, Dược lão đã liền đưa cho Tiêu Viêm một cái hộp ngọc.
Mở nó ra, anh ấy liền thấy bồ đề đan trong đó. Thứ này khiến Tiêu Viêm lập tức giật mình. Theo lời Dược lão, thứ này có chút đáng tiếc khi bồ đề đan này chỉ mới đạt tới bát sắc đan lôi. Tuy nhiên trong cơ thể Tiêu Viêm đã có bồ đề tâm, giờ lại thêm bồ đề đan, hẳn là có thể đột phá bán thánh thành công. Nghe đến đây, Tiêu Viêm vô cùng cảm động trước sự hy sinh của sư phụ. Thế nhưng vẫn chưa hết, trong mục tiêu quan trọng, Dược lão cũng nhắc nhở học trò của mình hãy yên tâm bế quan, mọi việc ở Tinh Vận Các và Viên Minh đã có ông lo liệu. Tiêu Viêm nghe thế liền gật đầu, trong lòng liền trào dâng một sự quyết tâm thật lớn. Và trước khi vào mật thất, Tiêu Viêm đã lấy ra một bình ngọc chứa linh hồn của Hàn Phong, kẻ đã phản bội Dược lão, và giao lại cho sư phụ xử trí. Nhìn thấy thứ này, Dược lão không khỏi bi thương và phức tạp. Còn về phần mình, để an ủi sư phụ và thể hiện quyết tâm, Tiêu Viêm quỳ xuống dập đầu, thề sẽ đòi lại mối nhục năm xưa cho ngài. Cứ thế xong xuôi, Tiêu Viêm nói lời chào tạm biệt với mọi người, rồi liền bước đi tới cánh cửa của một gian mật thất và biến mất. Không lâu sau, trở về phòng của mình, Dược lão đã ngay lập tức cầm bình ngọc chứa linh hồn Hàn Phong, thả hắn ra bên ngoài. Vừa thấy Dược lão, cái tên Hàn Gió đã liền đứng dậy huênh hoang tự đắc với người đã từng là sư phụ của mình với vẻ mặt hưng phấn. Lúc này, hắn trách móc Dược lão, cũng bởi vì ông mà hắn mới như thế. Chính vì vậy, tất cả cuộc đời hắn như vậy đều là vì ông. Chẳng những thế, sau những lời phỉ báng, hắn ta đã liền bay người lên trời cao, rồi ngưng tụ năng lượng, nhất thời một màu tím đen quỷ dị hiện ra. Theo tiếng gầm thét của hắn, luồng năng lượng kinh người kia rất nhanh đã phóng đến người Dược lão và công kích ông. Đáng tiếc, chỉ một cái động tay, toàn bộ công kích của Hàn Gió đều tan biến. Điều này lập tức khiến tên phản bội kia kinh ngạc. Thế nhưng sau đó, Dược lão lại không hành hạ đệ tử cũ của mình, mà chỉ nói với hắn những lời sâu trong đáy lòng. Cuối cùng, ông lại thu hắn vào trong bình ngọc mà lòng nặng trĩu. Cứ thế thời gian nhanh chóng qua đi, thấm thoát đã 2 năm trôi qua. Trong thời gian này, Viên Minh cũng đã lớn mạnh không ngừng. Đồng thời, mọi người cũng tăng cường phòng bị tránh đám người hồn địa có thể tập kích bất cứ lúc nào. Về phần Tiêu Viêm, trong 2 năm này, anh ấy thủy chung vẫn ngồi tại chỗ không nhúc nhích, cũng không biết khi nào thì đột phá. Thế nhưng, vào một ngày đẹp trời, trong lúc một vị trưởng lão đang đi vi hành, thì bất chợt không trung lại xuất hiện một vết rách từ từ lan tràn. Trước mắt, vị trưởng lão kia thấy biến cố thì lập tức dừng lại. Đồng thời từ trong khe nứt kia, một đạo ánh sáng như lưỡi dao sắc nhọn đã liền phóng ra. Tích tắc, khi nó phóng trúng người vị trưởng lão, thân thể ông đã liền biến thành một đoàn huyết vụ ngập tràn giữa không trung. Ngay sau đó, từ trong khe nứt, thân ảnh một tên nam tử với bộ dáng anh tuấn cùng mái tóc bạc đeo mặt nạ cũng liền tiến ra. Nhìn qua người này, tu vi có lẽ thấp nhất cũng phải là bán thánh. Ngay khi hắn ta vừa tới, Dược lão cũng lập tức xuất hiện. Đứng đối diện tên kia, sắc mặt Dược lão có chút âm trầm. Còn tên kia, hắn ta nhìn ông cười nói: "Dược Trần, đã nhiều năm không gặp." Theo sau giọng nói vang vọng này, từ vết nứt không gian kia xuất hiện một loạt bóng người theo sau đi ra, chớp mắt đã đông đủ như một đội quân. Còn Dược lão nhìn chăm chăm vào kẻ mặc áo bào cho kia, thản nhiên cười rồi đáp: "Thiên Minh lão yêu, không ngờ ngươi vẫn còn sống đến bây giờ. Loại người bị đánh đến mức chỉ còn lại linh hồn như ngươi còn có thể sống lại, thì sao lão phu có thể dễ dàng bỏ mạng như thế được?" Và liệu rằng tiếp theo, cuộc chiến sẽ bùng nổ như thế nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 170 các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!